Đó, hiện tại ở đây mọi người để ý là cái vùng đỉnh ở đây cũng chưa phá được, đúng không ạ? Đó, và như thế thì có thể chính ở đây sẽ là một cái điểm sóng 4 kết thúc và từ có thể đẩy lên, nó vẫn có thể có kịch bản này xảy ra nha. Bây giờ chúng ta sẽ sang khung nhỏ hơn để tìm xem có điểm vào lệnh hay không nha. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người trở lại với kênh Ngữ Bảo Lĩnh Official của mình. Ngày hôm nay là ngày thứ ba, ngày 18 tháng 11 năm 2025 và chúng ta sẽ cùng nhau phân tích thị trường Forex thông qua video này. Mình sẽ chia sẻ với mọi người về quan điểm của mình về thị trường DXY, vàng và Bitcoin, chia sẻ cho mọi người tham khảo. Và trong quá trình mà mình phân tích thì mình sẽ đưa ra góc nhìn cá nhân của mình dựa trên những cái kinh nghiệm cũng như phương pháp và những cái mình có thể nhìn ra được ở trên thị trường, trên đồ thị, và chia sẻ cho mọi người mang tính chất là tham khảo để mọi người có thêm những cái plan giao dịch chúng ta tối ưu lại và đưa ra được những cái điểm entry vào lệnh nó tối ưu nhất, làm sao để SL nó là tối thiểu và take profit là tối đa, đúng không ạ? Chúng ta sẽ có được những cái lệnh mà nó đẹp, an toàn, nó cao, và chúng ta có thể nâng cao được cái tỷ lệ RR lên, chúng ta có thể gồng lời được xa hơn, và như vậy thì chúng ta mới có được cái kết quả tốt ở trong thị trường này. Ở thị trường này thì nói thật với mọi người là gồng lời tốt thì sẽ đi được xa hơn là thay vì cái việc chúng ta vào lệnh nhiều, nên là mình khuyến khích mọi người là vào lệnh ít chắc mà chúng ta nuôi được lệnh thì cái việc đó nó sẽ tốt hơn rất nhiều cái việc chúng ta cứ scalping liên tục nhé. Trong ngày hôm nay chúng ta sẽ không có tin tức gì cả, thế nên chúng ta sẽ tập trung vào phân tích biểu đồ nến luôn, và chúng ta sẽ bắt đầu với lại con DXY trước nhé. Đầu tiên vẫn ở con chỉ số sức mạnh đồng tiền USD này, thì với con DXY trong tuần vừa rồi thì nó đang tạo ra một cái đường trendline ở đây. Hôm vừa rồi mình cũng đã nhận định cho mọi người rồi là nó phải phá được qua cái đường trendline này thì bắt đầu nó mới có giảm tiếp được, còn không thì nó lại có thể quay lên. Và mọi người có thể thấy ở đây là nó đang tạo ra một cái mô hình nến sao mai ở đây, đúng không ạ, và tạo đáy, nó chạm cái đường trendline ở đây tạo đáy và đang có dấu hiệu đi lên. Đó, ngày hôm qua thì nến D đóng một cái nến tăng lên rất là đẹp, và ngày hôm nay thì đây, sáng ngày hôm nay thì nó đang có một cái mở nến là đang đi lên đây. Đó, ở nãy mình rõ ràng mình nhìn thấy một cái nến min 3 ở đây mà nhỉ, chắc là nó bị lỗi. Đó, thì hiện tại bây giờ nó mới bắt đầu mở nến và có khả năng cao là có thể lên test lại được cái đỉnh trên này là chuyện bình thường với một cái mô hình nến sao mai như vậy. Còn nếu mà để cho trường hợp DXY nó giảm ấy thì bắt buộc là nó phải phá được qua cái đáy ở đây cơ, và phá qua đường trendline thì bắt đầu nó mới giảm được. Đó, thì ngày hôm nay chúng ta vẫn thiên về cái trường hợp là DXY tăng nhá, mặc dù là mình không kỳ vọng nó tăng tầm này đâu, bởi vì nó tăng tầm này thì khó để vẽ sóng. Đáng lẽ nó tăng nó không được để cái râu quá cái vùng đỉnh đây đâu thì chúng ta mới có thể vẽ sóng được, nhưng mà nó đâm qua đây rồi thì bây giờ vẽ sóng lại rất là khó. Đó, nên là mình không kỳ vọng việc là nó sẽ lên lại cái đỉnh thế này mà nó quay đầu đi xuống. Tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải nhìn vào thực tế, với cái mô hình nến như này thì nó sẽ ưu tiên cho tăng hơn, và nếu trong trường hợp đi cái tăng thì ngày hôm nay ví dụ như là vàng này, rồi là EU, GU, NU này thì nó sẽ thiên về giảm, và các cặp như là UJ, UCAC, OCSF thì nó sẽ ưu tiên cho tăng. Và cứ bám như vậy chúng ta đánh nhá, và khi nào nó phá được cái vùng đáy này thì xác nhận nó sẽ đi giảm tiếp, được chưa? Đó, thì DXY mình sẽ thêm về cái trường hợp là tăng hồi phục lên tiếp trong ngày hôm nay. Đó, chúng ta sẽ sang đến con vàng phân tích cụ thể hơn nhá. Rồi đến với con vàng thì sao? Nến vàng thì nến D của nó ngày hôm qua đóng cái nến D giảm, được chưa? Là một cái nến D giảm tiếp. Ngày hôm thứ sáu thì nó đóng một cái nến D là rút chân lên và đóng ở giá 86. Tuy nhiên ngày hôm qua thì nó gáp xuống một chút, có hồi phục lên, nhưng sau đó thì đêm ngày hôm qua nó xuống chọc rất là mạnh tận 0,7. Đó, xuống rất là sâu, và hiện tại bây giờ đang hồi phục lên và đang giữ ở cái mức giá là 38. Thế thì ngày hôm nay vàng nó sẽ chạy như thế nào? Theo góc nhìn cá nhân của mình nhá. Đó, theo góc nhìn cá nhân của mình thôi. Thì hiện tại ở đây mọi người thấy nó đang hình thành xong con ABC rồi, đúng không ạ? Đó, ABC, A, B và C. Thì có thể là ngày hôm nay vàng sẽ giảm mạnh. Tại sao lại như vậy? Thì mọi người có biết là cấu trúc của vàng là cấu trúc của ABC á, thì với một con sóng mà con A có 3 sóng thì nó sẽ tạo ra con flash, được chưa? Và nếu nó tạo sóng flash như vậy thì nó sẽ chạy ra một kênh giá như vậy. Mấy cái này mình đã vẽ video của hôm thứ Bảy rồi, và nếu mà trong trường hợp nó đi như thế thì con vàng sẽ giảm khá là sâu đấy, không phải vừa đâu mọi người ạ. Nó phải giảm về tầm 37 ở đây này. Đó, tại vì nó tạo flash thì nó phải xuống một kênh giá không xong. Đó, và như vậy thì nó sẽ tạo ra một con sóng nó giảm rất là sâu. Tuy nhiên thì đây là chỉ là một trường hợp thôi. Đó, còn một cái trường hợp nữa
và chúng ta có thể vẽ được, đó chính là mọi người có thể nhìn thấy ở đây, có thể đây là sóng 1, sóng đẩy mới luôn, tại vì con này nó đủ nhịp ABC rồi, nó có thể xong sóng 4 đây luôn, thì chỗ này nó sẽ thành một nhịp đẩy mới, nó sẽ là 1 2 3 4 và bây giờ lên con 5. Đó, thì nó lại lên lại cái đỉnh cũ và phá cái đỉnh cũ này luôn. Thế thì chúng ta có thể canh. Đó, hiện tại ở đây mọi người để ý là cái vùng đỉnh ở đây cũng chưa phá được, đúng không ạ? Đó, và như thế thì có thể chính ở đây sẽ là một cái điểm sóng 4 kết thúc và từ có thể đẩy lên, nó vẫn có thể có kịch bản này xảy ra nha. Bây giờ chúng ta sẽ sang khung nhỏ hơn để tìm xem có điểm vào lại hay không nha. Đó, sang đến khung 4 giờ đi. Đó, mọi người thấy là đây cái vùng đỉnh cũ này nó test lại, đang test lại và rút dấu rất là mạnh. Đó, thì mọi người để ý cho em, nếu mà trong trường hợp nó test lại cái vùng này mà không phá được thì chúng ta vẫn có thể buy được nhá. Đó, đến 4 giờ thì đóng cửa mà không phá được vùng này thì có khá là đẹp. Tại vùng này là cái vùng cung cũ bị gãy và đây cũng là một cái vùng cầu cung trung gian luôn. Và như thế thì đây là cái vùng giá rất là mạnh, chưa chắc đã phá được qua cái vùng này đâu. Đó, ngày hôm qua thì mình có vẽ một cái tam giác ở đây kỳ vọng lên nhưng mà nó không lên được. Đó, ngày hôm qua rất may là mình cũng không vào lệnh nào cả. Đó, và ngày hôm nay thì mình sẽ canh. Đó, hiện tại bây giờ thì mình cứ bám theo cái chỗ này thì đủ sóng 5 sóng luôn này, đủ sóng đẩy luôn, mà chỗ này chỉ có 3 sóng thôi, thì khả năng đây là một con ABC mọi người ạ, chứ không phải là một con sóng 1 2 4 5 đâu. Nếu mà như thế thì khó để có thể sell chỗ này lắm, khó để buy chỗ này lắm, mà chúng ta sẽ canh hồi lên để sell xuống. Nhưng mà tuy nhiên thì chỗ này cũng đủ nhịp 5 sóng rồi, 1 2 3 4 5, như vậy thì nó kiểu gì cũng phải có một nhịp hồi lên rồi sau đó mình xuống tiếp, và hồi lên thì sẽ là hồi lên con sóng 2. Sóng 2 thì thường nó sẽ hồi lên hơi cao đấy, nó phải lên tận trên này này. Đó, ít nhất là trên này thì bắt đầu mới giảm được. Thế nên là chỗ này chúng ta vẫn có thể canh buy được, mặc dù là không phải là sóng đẩy mới mà nó là sóng điều chỉnh thôi, nhưng mà thường thì sóng 2 nó vẫn hồi lên cao, nên là chỗ này chúng ta vẫn canh buy được. Thì mọi người có thể canh buy cho mình nhé. Chỗ vùng tranh chấp này thì chắc khả năng vẫn có thể buy được đấy, nhưng mà tuy nhiên thì mọi người phải canh cho có tín hiệu rõ ràng một chút. H1 này, H1 đây có tín hiệu tăng không ạ? Mình kẻ thử Fibo ở đây nhá, Fibo mở rộng xem là xuống tới đâu. Như vậy là nó cũng xuống gần đến sóng 18 rồi. Cái này nhịp 1 2 3 4 và 5. Nhịp này theo mình là khả năng có một pha giảm tiếp đấy mọi người, tại vì đây mới có sóng 1 2 3 4 và 5, rồi mình sẽ bật thêm cái công cụ nữa lên để mình có thể đo được sóng cho nó rõ hơn, và chính là công cụ AO. Đó, AO đây đúng rồi, sóng 3 đây rồi, 5. Hiện tại cái vùng này đang là vùng cao nhất đúng không ạ? Thế thì đây là sóng 3, như vậy là con vàng sẽ còn một nhịp xuống nữa nhé, chưa chắc đã buy được đâu mọi người. Nói chung là với cái nhịp này thì hơi khó này, hơi khó, khả năng cao là sẽ xuống lên một nhịp nữa nhé, nó có thể về test lại 00 ở đây đấy mọi người ạ. Nên chúng ta hãy cẩn thận chỗ này nha, rất là cẩn thận chỗ này này. Đó, thế thì ngày hôm nay mình sẽ phải cân nhắc thật là kỹ để xem cái điểm vào lệnh nó có an toàn hay không. Thực ra buy ở đây thì sáng nay mình có nhìn thấy có tín hiệu buy được, nhưng mà hiện tại nếu mà nhìn theo sóng như vậy thì nó sẽ thiên về giảm nhiều hơn là thiên về tăng. Đó, nên cũng rất là nguy hiểm. Thì chúng ta sẽ có những cái lệnh xổ số như sau này. Đầu tiên là chúng ta sẽ canh buy cho mình một cái lệnh nhỏ ở vùng giá 2324, tại vì đây vẫn là một cái vùng cung cũ bị gãy và nó trở thành vùng cầu rồi, rất là mạnh, thì ta vẫn có thể SL ở dưới cái vùng này và chúng ta có thể buy thử một lệnh. Tuy nhiên nếu trong trường hợp mà nó SL thì chúng ta sẽ canh cho mình ở cái vùng Fibo 618 đây, tại vì đây là cái vùng mà nó sẽ kết nến của sóng 5. Đó, tức là vùng vào vùng target của sóng 5 thì chúng ta có thể canh buy một cái lệnh ở đây cũng được. Đó, tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải để ý phản ứng giá, chúng ta không nên limit nhá. Đó, thì mình sẽ canh như vậy. Còn hiện tại bây giờ giá này thì nó thật là sell rất là khó, nhất là ở đây có tín hiệu tăng, nó đang có tín hiệu tăng ở đây thì chưa chắc là chúng ta đã buy được, mà buy ở chỗ này thì khá là nguy hiểm, sell cũng nguy hiểm. Tóm lại là về cái vùng 25 24 này chúng ta buy thì sẽ đẹp hơn, SL đâu đó khoảng tầm 19 là đẹp. Đó, thì chúng ta SL khoảng 6 giá thôi và chúng ta nuôi một lệnh dài lên. Vùng này thì mình khuyến khích là đứng ngoài, tạm thời đứng ngoài đã nhé, khi nào có tín hiệu thì mình sẽ báo mọi người sau. Thậm chí chỗ này có thể buy được nhưng SL khá xa nên là thôi mình sẽ đứng ngoài đã. Đó, mình sẽ chờ cho nó xuống đến cái vùng giá test lại vùng 23 24 ở đây thì người ta buy nó sẽ bóc về L. Đó, còn phá qua thì chấp nhận L và canh buy lại ở vùng 00. Được chưa? Đó là kịch bản của mình với vàng trong ngày hôm nay cho mọi người tham khảo nhé. Còn đúng hay sai thì chúng ta phải chờ thị trường quyết định. Được chưa? Rồi sang đến thị trường Bitcoin thì mọi người thấy là Bitcoin thì nó giảm khá là sâu rồi đúng không ạ? Giảm rất là mạnh và tiếp tục lại giảm.
về đến vùng 92 rồi. Đó, thì có Bitcoin này giảm thì nó không có gì là bất ngờ cả, tại vì mình cũng đã dự đoán mọi người trước về con Bitcoin này sẽ giảm rất là mạnh và giảm sâu rồi. Đó, thì tạm thời là khả năng cao là nó tiếp tục cái đà giảm của nó thôi. Hôm qua hôm chủ nhật thì mình có báo với mọi người một lệnh buy ở đây nhưng mà stop loss rồi. Mình kỳ vọng là nó sẽ kết thúc cuộc sóng năm ở đây, sau đó thì hồi lên một con ABC để xuống tiếp, nhưng mà nó không hồi được, nó đâm xuống luôn. Và với tình trạng này thì khả năng cao là nó sẽ đâm xuống khá là sâu đấy. Mọi người kẻ Fibo ra mà xem nha, kẻ Fibo này. Đó, thì hiện tại phá qua 618 rồi thì nó phải về đến 786 đây, tức là ít nhất nó phải về được tầm 85k. Đó, về được 85.500 ở đây. Thì cái vùng này cũng sẽ là cái vùng để chúng ta có thể mua đẹp. Và Bitcoin về đến vùng này thì mình nghĩ bắt đầu mọi người có thể DCA và hold được rồi. Ở đây DCA không có nghĩa là chúng ta mua theo cái kiểu là chúng ta mua margin, mà chúng ta mua Bitcoin theo kiểu là mua nắm chữ, mua tích chữ nhá, thì chúng ta mới mua, được chưa? Còn nếu không thì đừng có mua theo kiểu mà hoặc dùng đòn bẩy mua ở đây future chiếc thì theo mình là không nên, tại vì nó có thể đạp xuống sâu hơn về đến 80 hoặc thậm chí 75k là chuyện bình thường. Đó, ở đây thì mình bắt đầu sẽ gom dần và mình sẽ gom Bitcoin ở đây thời điểm này, được chưa? Đó là cái quan điểm cá nhân của mình. Còn đương nhiên đúng hay sai thì đợi thị trường mới biết được. Đó, mình nhìn thấy cái gì, mình làm cái gì, mình chia sẻ mọi người thôi, nó là tham khảo. Mọi người thấy đúng, thấy ok cùng quan điểm thì vào, không thì thôi nhá, không ảnh hưởng gì cả, chưa? Mình không kêu gọi ai đầu tư gì hết. Mọi người thắng thì mình cũng trả được đồng nào, mà mọi người thua thì chúng ta cũng phải chấp nhận. Đó, tại vì đây là mình chia sẻ quan điểm thôi. Đó, và mọi người thua thì mình cũng thua mà. Đó, nhưng mà thực ra mình ôm Bitcoin giống như kiểu mình ôm vàng ấy thì thực ra không bao giờ thua đâu, trừ khi chúng ta bán lỗ đi thì mới thua thôi, được chưa? Đó thì nó là quan điểm của mình với Bitcoin, mọi người tham khảo nhá. Rồi, video của mình xin dừng lại ở đây và xin chúc tất cả mọi người một ngày mới cho giao dịch thành công, cả hai thật nhiều lợi nhuận ở trường Forex này nhá. Nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video mới nhất, và sắp tới mình sẽ ra rất nhiều những video hỗ trợ mọi người về kỹ năng phân tích, hỗ trợ mọi người về thêm về phương pháp để mọi người tham khảo. Và trong quá trình đầu tư mình cũng sẽ chia sẻ với mọi người nhiều cái góc độ đầu tư hơn để cho chúng ta có thêm đa dạng hơn về cái kênh đầu tư, cũng như là chúng ta có được nhiều cơ hội để nắm bắt và đầu tư để gia tăng được cái lượng tài sản của chúng ta nhiều hơn. Rồi, xin chúc tất cả mọi người một ngày mới chúng ta giao dịch thành công và cả hai thêm nhiều lợi nhuận ở trường Forex này nhé. Xin chào mọi người, hẹn mọi người video lần sau.